Trong một lần nói chuyện với một người bác mình rất yêu quý, bác đã kể cho mình nghe về một vùng đất đẹp đến rung động, một nơi ít người biết đến và vô cùng nhiều những bãi biển trong xanh. Nghe rất là thích hợp với một kỳ nghỉ lý tưởng trong mơ ước của mình. Và vì thế, mình đã bắt đầu hành trình từ ngoại ô Paris xuyên qua biên giới giữa Pháp và Tây Ban Nha, khám phá một nơi có tên là Costa Brava. Hành trình chỉ vừa mới bắt đầu, nhưng suýt nữa thì đã tắt với một thông báo từ dự báo thời tiết cảnh báo mọi người không nên đi ra khỏi nhà vì sẽ có gió rất lớn. Và gió ở đây đúng là không thể đùa được. Cũng phải sau chuyến đi này mình mới biết được đặc sản của vùng này chính là gió. Gió mạnh tới nỗi mình không thể đứng vững, tay cầm điện thoại run bần bật. Với sức gió này mình tin là nó có thể cuốn mình ra biển về lại Pháp luôn đấy. Một trải nghiệm khá là hốt hoảng. Nhưng mà may mắn là chúng mình đã an toàn về tới Airbnb. Thành phố này nổi tiếng với hệ thống kênh chằng chịt và phương tiện đi lại của mọi người chủ yếu là tàu thuyền. Thế nên nhà nào cũng có một con thuyền và một bến cảng của riêng mình. Thời tiết mấy ngày đầu có vẻ không ủng hộ mình ra biển cho lắm, nên mình đi vào thành phố tên là Girona để tránh gió. Nghĩ tới Tây Ban Nha thì mình đã nghĩ tới những kỳ nghỉ hè nóng cháy da cháy thịt, những bầu trời nắng rực rỡ quanh năm. Nhưng mình đã nhầm to, vậy nên nửa cái video này mình vẫn luôn mặc đồ đông, không hở nổi một miếng da thịt nào vì gió quá là lạnh buốt. Girona là một thành phố cổ kính ở vùng Catalan. Chậm chậm ngắm nhìn thành phố trong từng ngõ ngách, mình đã thực sự yêu thích sự kết hợp màu sắc của những ô cửa sổ màu xanh, mái ngói nâu đỏ cùng những tường đá màu trắng. Trở về với ngôi nhà thân thương là cảnh hoàng hôn siêu đẹp đang chờ mình. Lúc này chỉ ước thời gian có thể dừng lại. Nhưng mà thời gian thì không thể dừng lại, mà vì tiền thì lại hạn hẹp. Thì nên là thôi, chúng ta chia tay đến với thành phố tiếp theo. Không có biển thì đúng là kỳ nghỉ chưa thể bắt đầu trọn vẹn được. Thành phố Cadaqués của Tây Ban Nha đã được thêm vào list yêu thích của mình. Thành phố xinh đẹp này hiện lên trong sắc màu đặc trưng của vùng đất Costa Brava. Những tòa nhà được sơn trắng hiện lên nổi bật trên nền biển xanh trong, gợi mình nhớ tới nét quen thuộc của hòn đảo Hy Lạp. Chúng mình cực kỳ tận hưởng khoảng thời gian yên bình ở nơi đây. Vừa bước chân xuống tới thành phố này, mình đã phải thốt lên, sao có một nơi có thể đẹp tới như vậy nhỉ? Trên đường tới bãi biển, chúng mình tạm nghỉ ở một khúc cua ở trên dốc. Thành phố ở đây nơi nào trông cũng như một khu nghỉ dưỡng cao cấp vậy. Thiên nhiên đã quá ưu ái trong vùng đất này với nhiều vẻ đẹp. Chỉ là một chỗ nghỉ chân thôi, có cần phải đẹp đến như này không? Nhìn nắng đẹp vậy thôi chứ biển vẫn còn lạnh lắm. Gió làm cho biển động càng nhiều sóng hơn nữa. Mà bãi biển nào ở đây cũng đẹp. Con đường dẫn xuống dưới còn đẹp đến mê mẩn hơn. Nói đến Tây Ban Nha thì ai cũng sẽ nghĩ đến Barcelona, một thành phố lớn nhộn nhịp với những công trình kiến trúc lịch sử rất ấn tượng. Đây là lần thứ 2 mình tới đây, nên lần này mình sẽ không còn phải đi check-in từng nơi như trước nữa. Chỉ cần đi dạo quanh con phố chính là có thể ngắm nhìn được rất nhiều công trình cổ, và gây ấn tượng nhất với mình có lẽ là nhà hát này. Nhà hát này có tên là Palau de la Música Catalana. Từ bên ngoài là đã có thể thấy sự tỉ mỉ và hoành tráng của những bức tượng điêu khắc. Bước vào bên trong thì choáng ngợp hơn với những chi tiết cực kỳ phức tạp, cùng với sự kết hợp màu sắc vô cùng tinh tế. Tuy là cùng kiểu kiến trúc với các tòa nhà của Gaudi, nhưng tòa nhà này lại không phải do Gaudi xây dựng, mà là một đồng nghiệp khác của ông thiết kế. Ngồi trong tòa nhà này thưởng thức nhạc cổ điển thì đúng là trải nghiệm độc đáo ở Barcelona. Và tất nhiên,
Đến Barcelona rồi thì phải ngắm nhìn biểu tượng của thành phố này, nhà thờ Sagrada Familia, nổi tiếng đến mức mình không thể có cơ hội mua được vé vào trong. Nên thôi, mình cùng ngắm qua cửa sổ của ô tô như thế này cũng được vậy. Mình đã đi chuyến đi này vì có quá nhiều ngày nghỉ. Nếu như các nước châu Âu rất coi trọng việc cân bằng giữa cuộc sống và công việc, thì nước Pháp có lẽ đứng đầu trong những số ngày nghỉ. Có lúc mình còn nghĩ chắc mọi người nghỉ còn nhiều hơn cả đi làm ấy. Mình hay thấy mọi người cứ stress lên là xách ba lô và đi thật xa. Thêm nữa là đi lại giữa các nước trong châu Âu cực kỳ thuận lợi, nên là lựa chọn đi chơi của mình cũng đa dạng hơn trước. Đến Tây Ban Nha rồi thì không thể không thưởng thức món paella đặc trưng của xứ này được. Một điều mình thấy thích thú ở đây là mọi người có vẻ rất tận hưởng mọi thứ. Cũng đúng thôi, vùng này có quá nhiều cảnh thiên nhiên hùng vĩ và những bãi biển đẹp. Nhưng thêm nữa, mọi người rất sôi nổi và nhiệt tình, kể cả với những người lạ như mình. Khác với người Pháp lịch thiệp và có hơi xa cách, người Tây Ban Nha luôn nồng nhiệt trong cách nói chuyện và vui vẻ với mọi thứ xung quanh họ. Mình luôn cố gắng mua một thứ gì đó chứa đựng kỷ niệm ở mỗi nơi mình tới. Dạo chơi trong phố du lịch, mình bắt gặp một cửa hiệu trang sức bằng đá và mình đã mua ngay một chiếc nhẫn đá turquoise mà mình vô cùng yêu thích. Mình tới với thành phố Blanes vào một ngày nắng đẹp nhất trong cả chuyến đi. Nắng lên là mọi thứ lại rực rỡ, màu nước biển đã xanh lại còn càng lấp lánh hơn. Chuyến đi du lịch 10 ngày, nhưng có tới 6 ngày chúng mình đã ở Tây Ban Nha. Mình ở đây đến quên cả thời gian, và hôm nay đã là ngày cuối ở đây mất rồi. Thật sự tiếc là đã không ở lại lâu hơn nữa. Một điều thú vị là trong chuyến đi lần này, chi phí từ xăng xe cho tới ăn uống, mua sắm đều rẻ hơn rất nhiều so với bên Pháp. Điểm cộng này lại càng làm mình thấy thích ở Tây Ban Nha hơn. Trong chuyến đi lần này, mình đã biết đến một Tây Ban Nha ngoài Barcelona còn có những thành phố biển khác giản dị và bình yên. Ui, bắn cả nước vào mặt luôn. Thành phố Sa Tuna là nơi mình đã muốn tới từ đầu chuyến đi. Cuối cùng thì mình cũng sắp xếp thời gian để tới được. Vẫn những ngôi nhà trắng, biển xanh, bãi cát vàng, nhưng mà ở đây có đường đi trekking ven biển cực kỳ đẹp. Cảm giác như mình đang đi rất sát mặt biển. Gió làm cho từng đợt sóng lớn ao tới ầm ầm, làm cho mình thấy thật nhỏ bé trước thiên nhiên hùng vĩ. Tây Ban Nha thực sự có quá nhiều nơi đẹp mà mình ước có thêm một tuần nữa để khám phá. Mình trở về Pháp trong một căn nhà mà cách biển có vài bước chân thôi. Tiêu chí chọn nhà lần này của mình là mỗi sáng ngủ dậy phải được thấy biển. Còn gì tuyệt vời hơn là không cần phải đi quá xa, vẫn có thể ngắm được cảnh bình minh đẹp dịu dàng và lãng mạn đến như thế này. Một thành phố mà mình rất muốn tới lần này là thành phố cổ Carcassonne. Mọi thứ nơi đây được lưu giữ gần như nguyên vẹn. Bức tường thành kiên cố vẫn đứng yên qua bao năm tháng,
và mọi người vẫn đang sinh hoạt và làm việc một cách bình thường ở ngay bên trong. Cảm giác khi vừa bước vào tường thành, cả một thế giới Trung Cổ hiện ra ngay trước mắt. Thành phố Cerberus nằm ngay sát biên giới với Tây Ban Nha. Con đường đi tới đây như một chuyến phiêu lưu mạo hiểm vậy. Một bên đèo là biển sâu thẳm, còn một bên là vách núi đá dựng đứng. Vừa đi mà da gà da vịt thì nhau nổi lên. Năm nay cứ cách 1 tháng là mình lại đi du lịch một lần. Dù rất muốn tiết kiệm, nhưng cuộc đời cứ đưa đẩy, không thể nào từ chối được những cuộc chơi. Thôi thì mỗi lần đi là một lần thêm kỷ niệm đẹp mà, đúng không? Và đây lại thêm một thành phố nữa xứng đáng được cho Valise phải đến khi tới miền Nam nước Pháp. Nhìn từ xa, thành phố giống như một bức tranh phong cảnh vậy. Mọi màu sắc của hoa vàng, mái ngói nâu, tường trắng, biển xanh đều hòa quyện dưới cái nắng trong trẻo. Mình có thể ngồi hàng giờ chỉ để ngắm mà không thấy chán. Ngôi làng Collioure là nơi cuối cùng mình ghé thăm. Và tất cả các thành phố mình vừa kể đều nằm trên một trục đường hướng tới biên giới Tây Ban Nha. Nên nếu đã đi một lần thì có thể ghé thăm được cả 3 nơi, cực kỳ tiện lợi. Ngôi làng này đậm chất nghệ thuật, gợi nhớ mình tới những góc nhỏ mà mình đã bắt gặp ở thành phố Saint-Tropez. Đến đây đáng lẽ là đã kết thúc chuyến đi được rồi đấy. Cơ mà mình đi chơi đúng mùa tulip. Với một người yêu hoa như mình, chắc chắn không thể nằm ngoài cuộc chơi được. Lần đầu tiên trong đời, mình được tới một vườn hoa tulip, nhưng không phải ở Hà Lan, mà ở ngay tại Pháp luôn. Ai mà biết ở gần Provence lại có một vườn hoa tulip đẹp như thế này cơ chứ. Dù hơi tiếc là ngày cuối mùa vụ, nhưng vẻ đẹp mong manh và lung linh này đã thỏa mãn ước nguyện được ngắm cái đẹp của mình rồi. Và chuyến đi đã thực sự kết thúc. Đây có lẽ là chuyến đi xa nhất mà chúng mình từng đi. Không hiểu sao mỗi lần mình nghĩ như vậy là lần tới mình lại đi xa hơn hẳn các lần trước. Hẹn gặp lại các bạn ở những chuyến đi xa hơn và mới mẻ hơn sắp tới nhé. Bye!